Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ làm cái clip sàn men Beirut full clip luôn nha. Mọi người xem có gì sơ sót thì bỏ qua và góp ý cho mình nha. Ở đây mình có hai men nha. Men này men sàn qua, men này men này lao. Mình tạm thời để men này lao qua bên nha. Đầu tiên mình đập ổ cứng ra. Ok, giờ đục ổ cứng nè.
bỏ qua một bên. Me này nó bị cháy cái phần đèn này, nước nó cháy phần đèn. Zoom lại cho coi. Con đèn nó bị cháy nè.
đỡ cái đã bay kệ đó.
Ok, chân cẳng đẹp đẽ.
riết máy nó bị chạm rồi, nên là gắn vô bóc cái báo chạm phải đục con IC nguồn ra để mình riết cái con sơ mi với con rơm qua để sàn đồng bộ dữ liệu luôn. Ok. Keo CPU.
canxi cái chì nhẹ lửa lên để mấy cái chân chì nó mềm bớt, hồi dọn keo nó nhẹ hơn. Mình có đế không canxi cũng được, nhưng mà mình làm kỹ mình an toàn thì mình canxi. Cái nào kỹ được kỹ. Này cái con Cebu qua 10 rồi, tưởng là nó là con Cebu Lycée, nó làm Lycée kính, chân nó cũng dễ đứt, chân nó như là nó nhuyễn lên cái đầu cái kim này, nó rất là dễ đứt, nên là mình bắt buộc mình phải kỹ. Những ai mà làm đồ rồi thì khỏi canxi, canxi cũng được, không có sao cả, mình kỹ thì mình xi thôi. Để dọn keo thôi. Giờ sàn men đầy đủ thiết bị làm nó nhàn quá là nhàn. Dọn keo cũng bỏ lên đế dọn, làm chân thì vậy cũng có 500 làm phát một là vấn đề giờ do cái kỹ năng của mình có hay không thôi. Kỹ năng mà tốt là ok, giờ nó phải như thời đó thôi, giờ sàn nó nhẹ quá là nhẹ rồi. Để xíu nữa là nhiệt đủ rồi bắt đầu mình làm tiếp. Giờ ngồi chơi uống cà phê làm vài hơi vép rồi. Thôi mình dọn keo này. Nó mềm, mình cho vậy thâm vô cho keo nó mau mềm, nó là cái chất bôi trơn á, xem mấy cái chân chì lại. Cái đế thì coi là nó dơ mình có thể vệ sinh được, còn đi xe mà nó chết rồi là thua. Đế nhiệt là nó dơ mình có thể mình vệ sinh được. Như mình nãy mình xi chì á, giờ chì nó mau mềm á, chì nó nhẹ lửa.
Ok, sạc bóng. Ok, thì sẽ chì lại lần nữa, hút chì đi làm chân.
đứt hai chân.